Cô gái ở trường học, cô gái ở trường học nhấp nhép đến khi bụng cậu no căng. Đến giờ ăn rồi, bánh quy đã được nướng xong, nhưng thực phẩm tốt cho sức khỏe là thứ mà ta cần. Và chúng ta có thời gian dành cho bữa ăn nhẹ. Và chúng ta có thời gian dành cho bữa ăn nhẹ. Cô bạn mới tới rồi, thưa thầy Mustache. Cảm ơn Folona. Yeah. Ok, nghe này các cô gái trẻ. Chào mừng các bạn đến với học viện Litchfield của chúng ta. Tên em là gì vậy? Piper Snackman ạ. Chào Piper. Ôi trời, đồ đồng phục của Litchfield thật thú vị. Oh yeah, rồi cậu sẽ quen Em về thôi. chỗ đi Snapman. Được rồi. Ngồi kế tớ nè, Piper Snackman. Tớ là Gully A. Rất vui được biết cậu. Good là ai? Được rồi, đã tới giờ ăn nhẹ rồi. Người phụ trách bữa ăn hôm nay cho chúng ta, Red, sẽ phát bánh quy. Bánh cho cậu đây. Bánh này của cậu. Và cái này cho cậu nè. Không, cảm ơn nha Red. Không cảm ơn. Ý cậu là sao? Không cảm ơn. Đây là giờ ăn nhẹ, mọi người đều có bánh quy. Cậu nên ăn những chiếc bánh quy này đi, Piper. Red tự làm đó. Nhưng tớ mang theo món ăn nhẹ lành mạnh của tớ rồi. Nè nhìn kìa, có một trái bóng. Khoan đã. Yeah, tớ cũng muốn. Này các quý cô, ổn định chỗ hoặc bị phạt ở chiếc ủng, nghe rõ chưa? Không, thầy Mustache, không phải ở chiếc ủng. Chiếc ủng là cái gì vậy? Ồ, cậu không muốn biết đâu. Bóng của cậu nè, Piper. Không, nó không phải trái bóng. Nó là một... Christopher. Cái gì? Christopher. Phải, tớ thích giả bộ lắm. Và tớ sẽ giả bộ như cái này là bạn trai tớ, Christopher. Gì chứ? Anh ấy đẹp trai lắm đúng không? Tớ không thể đợi được tới lúc chúng tớ cùng nhảy ở hôn lễ của chúng tớ. Cái gì? Cậu đang làm cái gì vậy? Các quý cô trẻ, đây là giờ ăn nhẹ, chứ không phải giờ nhảy đâu. Mau dừng lại hoặc bị phạt trong chiếc ủng, nghe rõ chưa? Chiếc ủng hả? Không, đừng là chiếc ủng. Ai đó có thể cho tớ biết chiếc ủng là chỗ nào được không vậy? Cậu không muốn biết đâu. Đây, thật không may mắn cho tớ để gặp Christopher trước ngày cưới. Đây không phải là bạn trai cậu Christopher. Và đây cũng không phải là trái bóng. Đây là một loại trái cây. Cái mà một lát nữa các cậu sẽ thấy khi tớ lấy tất cả ra. Cái này gọi là cam. Này, làm sao quả cam đó vào được đây vậy? Trong hộp đồ ăn trưa của em à. Có ai muốn thử ăn cam không? Tớ muốn thử. Không. Chúng ta có bánh quy. Chúng ta luôn có bánh quy. Đó là đồ ăn nhẹ của chúng ta. Cậu sợ ăn thử cam hả Red? Gì cơ? Tớ sợ hả? Tớ không sợ cái gì hết. Tớ sẽ thử ăn cam Thật cho quá coi. tốt, Red. Thấy không? Cam được chia ra làm nhiều múi. Vì vậy chúng hoàn hảo cho việc chia sẻ. Đây nè. Đâu để tớ xem. Nó ngon lắm luôn á. Và vì vậy tớ bảo cam cho tất cả mọi người. Từ giờ trở đi, cam sẽ là món ăn nhẹ mới cho chúng ta. Nè, em có ý đồ gì khi mang cam tới đây hả Snapman? Tôi biết em chính là kẻ gây rối mà. Giờ hãy chịu phạt ở chiếc ủng đi, nghe chưa? Hả? Ủng. Nhưng mà cam rất tốt thưa thầy. Chúng có rất nhiều vitamin và giúp thầy khỏe mạnh. Đây, thầy Mustache, thử một chút đi ạ. Được thôi. Chúng rất ngon, rất mọng nước và ngọt nữa. Tôi rất thích món ăn nhẹ này. Vì điều này, em sẽ có thời gian ở chiếc ủng. Cái gì? Cái gì? Tại sao chứ? Vì em không nói trước với tôi về trái cam này. Đáng lẽ ra tôi có thể ăn nó vài năm trước rồi. Nhưng mà em vừa mới gặp thầy mà. Nhưng ai đó có thể cho tớ một trái cam không? Làm ơn. Xin chào. Tớ sẽ tự lấy nó vậy.